Vậy là chúng mình đã biến mất khỏi nước Mỹ trong 5 tuần. Alo, lại là gia đình Mía và Lúa đây. Chào mừng các bạn quay trở lại với Đậu Ngốc Jenny. Mấy tuần nay không ra video, Yến nhận được lời nhắc nhở hỏi han từ mọi người. Hóa ra kênh YouTube nho nhỏ này cũng bắt đầu gây thương nhớ. Nay Yến sẽ lại kể chuyện cho mọi người nghe nhé. Theo lịch ta thì đó đã là ngoài mùng 10 tháng Giêng. Mọi người hay thắc mắc tại sao lại không chọn về Tết để hưởng cái không khí đặc biệt của dịp lễ đoàn viên. Nhưng nhà Mía Lúa có lý do riêng. Bởi vì ông bà nội nói cứ khi nào cả nhà đông đủ thì đó là Tết. Chứ về đúng Tết nhiều việc lại chẳng có thời gian thư thả bên nhau. Còn ông bà ngoại thì bận rộn cửa hàng dịp cuối năm, nên gia đình Mía Lúa chọn về sau Tết lại hợp lý. Mà cũng chỉ mới đầu tháng Giêng nên đồ ăn Tết và những đồ trang trí Tết và cái không khí lễ hội vẫn còn đậm đà lắm. Mía Lúa được bố mẹ chuẩn bị tâm lý trước chuyến đi đến cả tháng, rằng sẽ được đi máy bay về Hà Nội, sẽ được về gặp ông bà nội, ông bà ngoại, sẽ được gặp và chơi với các em nhà cô. Từ lần trước bay sang Mỹ, Mía Lúa đã rất thích máy bay rồi. Được cái, trẻ con thì hay nhớ phần vui của việc được xem máy bay mà quên đi cái phần mệt mỏi của những chuyến bay dài. Và thế là bố mẹ có cớ để dụ ăn nhiều cho lớn còn đi máy bay nhé, ngủ ngoan cho khỏe để còn đi máy bay nhé, chơi ngoan nhường nhịn nhau để về còn khoe với ông bà nhé. Lần này Mía Lúa ngồi đàng hoàng lắm, mỗi người một ghế, tự thắt và cởi dây an toàn. Mỗi lần máy bay cất cánh hay hạ cánh sẽ nói to a quả na, ơ quả bơ để không bị ù tai. Chỉ tội không được nằm thoải mái nên khi ngủ thì gắt gỏng và nhăn nhó vì vướng víu. Bố Hà có chuẩn bị 2 cái võng móc vào ghế cho Mía Lúa nằm, nhưng bị hãng máy bay bắt tháo ra. Thử thách nhất cho việc hòa nhập lại với cuộc sống ở Việt Nam lần này là thời tiết. Cả nhà phải đóng gói đồ cho cả 4 mùa xuân hạ thu đông, vì nhiệt độ và độ ẩm thay đổi rất thất thường. Khi bay từ Mỹ về thì trời còn lạnh nên phải mang áo khoác dày. Về đến Hà Nội thì hôm nóng hôm lạnh, lại phải mang cả quần áo cộc tay. Rồi thời tiết miền Bắc nồm ẩm nên phải mang nhiều quần áo vì giặt phơi không khô kịp. Mình có đùa với một người bạn khi được hỏi là về Hà Nội thấy thế nào. Rất nồng nàn. Chắc là khó có thể tìm được từ nào diễn tả chính xác hơn. Không khí ẩm ướt, đặc quánh, trời mù ô nhiễm xám xịt. Mía và Lúa không mất nhiều thời gian để bắt kịp giờ giấc ở Việt Nam. Mặc dù cũng mệt vì bay dài, nhưng sự háo hức gặp lại ông bà và các em cùng đống đồ chơi hấp dẫn giúp các bạn nhỏ tỉnh táo nhanh chóng. Với Mía Lúa, từng góc nhà, từng đồ vật ở nhà ông bà vẫn còn thân thuộc lắm và luôn miệng so sánh. Cái này hồi xưa Mía Lúa còn bé thì như thế này này, bây giờ thì như thế kia kìa. Bố mẹ tranh thủ đưa Mía Lúa đi loanh quanh thăm thú thành phố, vừa đi vừa giảng giải và hỏi chuyện Mía Lúa, nên hai bạn mỗi khi ra ngoài đều khá hợp tác và rất hay chú ý quan sát cũng như nhận xét về những việc diễn ra xung quanh mình. Mía Lúa là hai em bé thận trọng. Cả nhà đi xe buýt 2 tầng quanh bờ hồ và khu phố cổ. Mía Lúa ngồi một lúc thì lăn ra ngủ khì. Còn mẹ Yến thì có cơ hội nhìn ngắm và ngẫm nghĩ về thành phố này, nơi mình đã sinh sống trong 5 năm đại học và 5 năm đi làm. Ký ức như những thước phim quay chậm được tua lại trong đầu. Được ngắm phố phường từ trên cao khiến cho mình cảm thấy phố xá đỡ chật chội, xe cộ đỡ bon chen. Không biết là do tình hình kinh tế hậu Covid hay do quen mắt nhìn cảnh vật ở Mỹ, cũng có thể là do cả hai. Mà giờ đây mình thấy Hà Nội bớt hào hoa. Chuyến về Việt Nam lần này, nhà Mía Lúa chưa tranh thủ đi du lịch được ở đâu. Chủ yếu là dành thời gian với các ông bà và đi thăm hỏi người thân. Vèo cái cũng hết 5 tuần. Đi du lịch chắc phải để những lần sau, khi Mía Lúa lớn hơn một chút. Nhìn chung, mọi người ở cả hai nhà nội ngoại đều vẫn khá ổn. Quan trọng nhất thì vẫn là sức khỏe mà. Cảm giác về với ông bà là được chăm chút. Nhà đông người nên việc nhà ông bà cũng muốn lo cho. Lúc nào cũng đối xử như những đứa con còn nhỏ. Mà thực ra là bây giờ lớn và tự lập rồi thì lại được quan tâm hơn hồi xưa tầm cấp 2, cấp 3.
Mê Lúa rất thích nghe bà nội đọc sách và hóng bà ngoại bán hàng, bóc lạc cho ông nội và đi xem bò với ông ngoại. Hai bà cụ non đã có thể trông hàng cho bà ngoại. Cứ có khách thì lại hô to: "Bà ơi, có khách!" Bà đi trước, cháu chắp tay sau mông, đi theo nhìn ngó ngó xem bà bán thế nào. Cái cảm giác ngồi ăn cơm cùng ông bà ngoại sau những ngày tháng đi xa nó lạ lắm. Giống như đi vài vòng cuộc đời rồi lại về đúng cái góc ấy ngồi ăn cơm. Vẫn là cái bàn ăn nhỏ màu cam, tuổi đời ngót 20 năm. Mâm cơm dã chiến chỉ vừa đủ chỗ cho 4 người. Vui nhất là được mọi người chào đón bằng những nụ cười, ánh mắt yêu thương, rất nhiều đồ ăn và những lời hỏi han. Mọi người biết và dõi theo Mía Lúa từ lúc còn nhỏ, nên khi hai bạn nhỏ về thăm quê sau thời gian đi xa lại càng được chú ý quan tâm. 9 tháng không ngắn nhưng cũng chưa dài. Thật may mắn khi được trở về ngồi bên những người thân yêu, ăn chung bữa cơm. Thấy các cụ, các ông bà vẫn còn khỏe mạnh, cảm giác yên tâm hơn. Mình không làm một video nào trong suốt thời gian ở Việt Nam, cũng không chủ đích quay để dựng, chủ yếu là để ghi nhớ kỷ niệm. Mình dành ra được chút thời gian để ngẫm nghĩ và lấy cảm hứng lên những ý tưởng làm nội dung tiếp theo. Rồi mình nghe được những podcast hay, đọc được những newsletter tâm đắc. Đáng nhớ nhất phải kể đến podcast hơn 2 tiếng của Andrew Huberman và tiến sĩ Becky Kennedy về làm cha mẹ. Mình tâm đắc lắm vì nó quá hợp với quan điểm của mình và những điều cô ấy nói rất thật, rất thấm với mình. Cô ấy chia sẻ từ góc độ của một người có kiến thức và kinh nghiệm trong lĩnh vực hỗ trợ cha mẹ nuôi dạy con. Bản thân cô ấy cũng là một người mẹ. Cô ấy nói về việc bản thân thay đổi cách làm cha mẹ như thế nào qua thực tiễn. Chia sẻ về sự không hoàn hảo của mình trong làm cha mẹ. Mình rất thích sự kết hợp những kiến thức khoa học và kinh nghiệm thực tế. Nhất định trong 1 tháng tới sẽ phải chia sẻ lại. Một bài học nữa mình rút ra về việc làm nội dung là mình làm video cho bản thân mình trước tiên. Tại sao mình lại nói như vậy? Vì trước đây, nhiều khi mình ngần ngại, nghĩ rằng có những chủ đề đã có người làm tốt hơn mình rồi, mình làm lại sao bằng. Nhưng không phải. Làm video là cách để mình trả bài cho những bài học mình rút ra được từ người khác. Giống như bậc cao nhất của việc đi học là đi dạy. Dạy lại cho những người khác để họ cũng hiểu và tạo ra những sự thay đổi tích cực tiếp theo. Việc làm video về một chủ đề có nghĩa là mình phải nói đi nói lại, nghĩ đi nghĩ lại và tra cứu thêm. Từ đó khiến những điều mình bỏ vào video cũng biến thành hành động và lời nói của mình luôn. Một vài lời kết lại cho chuyến đi. Mía Lúa còn hơi nhỏ để đi lại xa và dài như thế. Sức đề kháng của con còn chưa đủ để chống chọi được hết với những mầm bệnh trên đường đi và sự thay đổi môi trường ở Việt Nam. Nhưng cũng không thể kỳ vọng nhiều hơn. Và trước khi đi mình đã chuẩn bị sẵn tinh thần và chấp nhận là con sẽ bị ốm. Nhưng bù lại thì khoảng thời gian hai con được chơi và trò chuyện cùng ông bà, được ông bà bế ẵm yêu thương thì cũng rất đáng. Bản thân Mía Lúa được quan sát và học hỏi thêm trong quá trình di chuyển, trải nghiệm các tình huống khác nhau và chọn cách cư xử cho phù hợp. Sau cả tháng đi lại một vòng trái đất, hai con cần thời gian để hồi phục. Phải mất tầm 10 ngày sau khi về đến Mỹ thì các bạn mới khỏi ốm. Rất cảm ơn những nỗ lực của anh chồng để biến chuyến đi đó trở thành hiện thực. Sống ở xa gia đình lớn thì mỗi chuyến đi lại khá mệt, nhưng đáng và cũng là trải nghiệm nên có, để nhắc nhở bản thân về vạch xuất phát trước đây và những gì có được ngày hôm nay, để sống trong sự biết ơn nhiều hơn. Kỳ lạ với mình là cảm giác rõ nhất về nhà là ngay lúc xuống sân bay Nội Bài, xếp hàng nhập cảnh qua cửa hải quan, nghe câu chào hỏi của anh cán bộ xuất nhập cảnh, thở phào một cái. Về đến nơi rồi đấy, đây là quê hương.